SPT30 có khá nhiều bộ riff điệu, chúng ta có thể gọi ra bằng cách nhấn vào nút menu, xoay núm số 1 đến giữ list, nhấn enter, nút số 3. Đây là các riff điệu được lưu trữ sẵn trên bộ nhớ của SPT30. Chúng ta có thể nghe thử bằng cách nhấn nút số 2 ở review. Xoay nút số 1 để chọn những cái khác. Thank you.